Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 24, sau khi chiến đấu một trận cực kỳ căng thẳng và đánh bại Bạch Trình, Tiêu Viêm lại vướng vào một chút rắc rối với Liễu Kình. Tuy nhiên, nhờ có Lâm Tu Nhai ra mặt, bởi vậy mọi chuyện đều trở nên êm đẹp. Sau đó, khi đã giải quyết xong chuyện ở đây, Tiêu Viêm cũng cáo từ mọi người và rời đi. Tiếp theo, Tiêu Viêm liền đi tới nội khố dược liệu của nội viện. Lần này, anh ấy muốn gặp khách trưởng lão để tìm một ít dược liệu mà mình cần. Thế nhưng, ngay khi Tiêu Viêm đi tới cửa thì đã bị khai vị cường giả cản đường. Tuy nhiên, sau một hồi trao đổi, họ cuối cùng cũng để cho anh ấy đi vào bên trong. Và ngay sau khi gặp khách trưởng lão, ông cũng liền khen Tiêu Viêm. Thật sự, chỉ mới thời gian ngắn không gặp, không ngờ lại tiến bộ nhanh như thế. Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện, khách trưởng lão liền đưa cho Tiêu Viêm một cái lệnh bài để anh ấy có thể vào trong nội khố tìm kiếm dược liệu mà mình cần. Và rồi sau đó, khi đã có lệnh bài trong tay, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng di chuyển về phía nội khố và dùng nó để mở đường đi vào bên trong để tìm dược liệu. Lúc này đây, khi tới nơi, trước mắt Tiêu Viêm xuất hiện rất nhiều những thảo dược quý hiếm, làm anh ấy không khỏi vui sướng. Rốt cuộc, sau một hồi tìm kiếm, cuối cùng Tiêu Viêm cũng tìm được thứ mà mình cần. Đang định cầm lấy băng hỏa long tu quả và cất đi, thì ở giữa không trung, một luồng ánh sáng màu tím đột nhiên lóe lên. Sau đó, một thân ảnh đáng yêu với bàn tay nhỏ nhắn đã liền xuất hiện và lấy đi dược liệu trong tay Tiêu Viêm, khiến anh ấy còn không kịp phản ứng, thậm chí còn có chút kinh ngạc. Càng đặc biệt hơn, cầm món dược liệu kia trong tay, cô gái kia còn định trực tiếp ăn nó, khiến Tiêu Viêm phải ngay lập tức ngăn cô ta lại. Thế nhưng, cô gái kia chẳng những không dừng tay, hơn nữa, nàng còn mắng cho Tiêu Viêm một trận. Bởi vậy, Tiêu Viêm lúc này chỉ biết lắc đầu mà thôi. Và cuối cùng, Tiêu Viêm dụ cô gái kia. Anh ấy nói sẽ luyện chế đống dược liệu kia thành đan dược cho cô ấy ăn. Ngược lại, cô ấy chỉ cần trả cho mình băng hỏa long tu quả là được. Và ngay xong, cô gái kia sau một hồi suy nghĩ cũng đồng ý. Bởi vậy rất nhanh, hai người đã liền trở ra bên ngoài. Lúc này đây, ở bên ngoài, ngay khi thấy Tiêu Viêm cùng cô gái kia cùng nhau bước ra, khách trưởng lão cũng rất nể mình. Điều này cũng bởi, đối với cô gái nhỏ nhắn này, ông cũng phải nể nang vài phần. Còn Tiêu Viêm, sau khi nghe thấy cô gái kia là do ma thú biến thành, anh ấy cũng vô cùng kinh ngạc. Tới cuối cùng, sau một hồi trao đổi, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng ra dược đỉnh và bắt tay vào luyện chế đan phương. Và trong lúc luyện chế, Tiêu Viêm cũng không quên hỏi chuyện cô gái kia và biết được thì ra nàng đã ăn phải hóa hình thảo nên mới từ ma thú mà biến thành bộ dạng như thế này. Cứ thế, hai người trò chuyện mà cho thời gian trôi qua. Cuối cùng, đan dược mà cô gái kia cần cũng được Tiêu Viêm hoàn thành và đưa cho nàng. Ngay lập tức, cầm bình đan dược trong tay, cô gái kia liền ăn hết sức ngon nghẻ. Sau đó, nàng cũng nói với Tiêu Viêm, mình là Tử Nghiên, người trong nội viện gọi mình là Man Lực Vương, ở trên cái cường bảng gì đó, mình chính là đệ nhất. Về sau có chuyện gì, cứ tới tìm nàng sẽ ra mặt giúp. Sau đó nói xong, cô gái tinh nghịch kia cũng liền rời đi. Còn Tiêu Viêm đáp lại nàng, anh ấy cũng nói, mình là Tiêu Viêm, sau này ăn hết đan dược, chỉ cần tới bản môn đọc pass Tiêu Viêm là có thể tìm được anh ấy. Sau đó, nhìn theo bóng dáng cô gái kia rời đi, Tiêu Viêm mới cười nhẹ. Thì ra, đây chính là người khiến Lâm Diễm phải sợ mỗi khi nhắc tới, thật là thú vị. Thế nhưng, đang trong lúc Tiêu Viêm còn chưa kịp bình tâm, thì thanh âm Dược lão đã liền cất lên nhắc nhở anh ấy vài điều. Cuối cùng, nghe xong lời nhắc nhở của Dược lão, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng trở ra bên ngoài. Thế nhưng, ngay khi Tiêu Viêm đi ra, khách trưởng lão cũng đã đợi sẵn anh ấy ở bên ngoài rồi. Bởi vậy, Tiêu Viêm cũng liền đưa viên đan dược mà mình vừa luyện chế cho ông ấy. Và tiếp theo, sau khi hai người nói chuyện một hồi, Tiêu Viêm liền nói với khách trưởng lão mình đang cần tìm lục giai thủy hệ ma hạch, bởi thế nên cần ông tìm giúp. Thế nhưng, sau khi nghe xong, khách trưởng lão cũng chỉ đành lắc đầu mà thôi. Tuy nhiên, ông có thể giúp Tiêu Viêm tới gặp một người này khi xưa may mắn đã có được món đồ mà Tiêu Viêm cần. Bởi vậy, rất nhanh, hai người đã đi tới nơi mà vị trưởng lão kia đang tọa trấn. Thế nhưng, khi hai người tới nơi, lúc cánh cửa được mở ra, ánh mắt Tiêu Viêm đột nhiên trở nên kinh ngạc khi thấy Lưu trưởng lão. Tuy nhiên, rất nhanh, hai người đã làm quen và trò chuyện với nhau khá vui vẻ. Mặc dù vậy, khi nói đến việc trao đổi, cái giá mà vị trưởng lão kia đưa ra lại khá lớn. Bởi thế, Tiêu Viêm đã phải đổi sang một món khác. Và rồi cuối cùng, loại đan dược Tiêu Viêm đưa cũng khiến vị trưởng lão kia phải dùng lục giai thủy hệ ma hạch để đánh đổi. Bởi vậy, Tiêu Viêm cũng thành công thu thập dược liệu luyện chế địa linh đan. Đến đây thì hết tập 25 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.